Trung Quốc siêu thực, kỳ quan thiên nhiên và siêu dự án. Trung Quốc là một sân khấu khổng lồ, nơi thiên nhiên phô bày những điều kỳ diệu tưởng như không thể tồn tại. Qua hàng triệu năm, thời gian đã âm thầm tạo nên những cảnh quan ẩn giấu, vừa hùng vĩ vừa bí ẩn. Song song với đó, sự khéo léo của con người cũng vươn tới những góc xa xôi nhất, dựng nên các công trình táo bạo để đối mặt với mọi thách thức, biến những rào cản tưởng chừng không thể vượt qua thành cơ hội. Hôm nay, hãy cùng Cõi Lạ TV bắt đầu một hành trình ngoạn mục, đi qua những địa điểm kỳ lạ nhất của Trung Quốc, những nơi khiến bạn có cảm giác như đang bước vào một thế giới không có thật, từ những vực sâu khó tiếp cận cho đến các vùng đất nơi con người và thiên nhiên cùng tồn tại một cách phi thường. Số 1. Hồ Thiên Đường. Dù chỉ có rất ít ánh sáng lọt xuống, đáy hố vẫn là môi trường lý tưởng cho những dạng sống thích nghi với bóng tối. Số 2. Hang động Jijin. Hang động Jijin ở tỉnh Quý Châu, một trong những hang động ngoạn mục nhất châu Á. Hang động khổng lồ này được một nhóm nhà thám hiểm địa phương tình cờ phát hiện vào năm 1980. Trong hơn 2 triệu năm, nơi đây không hề trải qua các biến động địa chất lớn, nhờ đó giữ được kích thước đồ sộ như ngày nay. Hệ thống lối đi đã được khám phá dài hơn 12 km, với những khoang hang cao tới 150 m, tương đương một tòa nhà 40 tầng. Bên trong là những cấu trúc địa chất kỳ lạ như hoa thạch cao, cột xoắn và màn đá. Ở các khu vực gần cửa hang, nơi còn ánh sáng, rêu, dương xỉ và địa y phát triển mạnh mẽ trong môi trường ẩm ướt quanh năm. Số 3. Cầu thang Atulia. Rời lòng đất, chúng ta đến với cầu thang Atulia, một công trình kim loại gồm hàng nghìn bậc, nối ngôi làng hẻo lánh Atulia với thế giới bên ngoài. Cầu thang leo dọc theo vách đá gần như thẳng đứng, cao khoảng 800 m. Hình ảnh những đứa trẻ phải leo thang dây nguy hiểm để đi học đã khiến chính quyền địa phương quyết định xây dựng công trình này vào năm 2016. Chỉ trong 3 tháng, cầu thang được hoàn thành, bất chấp địa hình vô cùng hiểm trở. Nhiều đoạn có độ dốc lên tới 70 độ, khiến bất kỳ ai cũng phải choáng váng khi leo lên. Ngôi làng Atulia nằm trên đỉnh vách đá cao gần 1.000 m, nơi trước đây từng là rào cản tự nhiên bảo vệ cư dân khỏi kẻ xâm nhập, đồng thời cung cấp đất đai màu mỡ để trồng ngô, khoai tây và nhiều loại cây khác. Số 4. Đường cao tốc Taklamakan. Chúng ta tiếp tục hành trình băng qua sa mạc Taklamakan, sa mạc cát lớn nhất Trung Quốc, còn được gọi là nơi không thể quay lại vì điều kiện khắc nghiệt. Cắt ngang qua sa mạc này là đường cao tốc Taklamakan dài khoảng 550 km, một trong những con đường dài nhất thế giới được xây dựng trên cát lún. Việc thi công là một kỳ tích khi các kỹ sư phải đối mặt với bão cát liên miên, tầm nhìn gần như bằng không và môi trường gần như không thể sinh sống. Hai bên đường là vành đai thực vật được mệnh danh là Vạn Lý Trường Thành Xanh, gồm các loài cây chịu hạn giúp cố định cát và ngăn các cồn cát vùi lấp con đường. Gần đó là thành phố Sansan ở Tân Cương, giáp sa mạc Kumtak. Đây là ví dụ hiếm hoi về cuộc sống đô thị tồn tại hài hòa với thiên nhiên khắc nghiệt. Người dân địa phương thường nói rằng cát không tiến, cây xanh không lùi và con người cũng không rời đi. Thành phố phát triển nhờ hàng nghìn mạch nước ngầm dưới cát và nguồn nước tan chảy từ dãy Thiên Sơn, tạo nên một phép màu giữa lòng sa mạc. Số 5. Biển đỏ Panjin. Ở phía đông bắc, bãi biển đỏ Panjin thuộc tỉnh Liêu Ninh mang đến một khung cảnh hoàn toàn khác biệt. Toàn bộ vùng đất ngập nước ven biển được nhuộm đỏ bởi loài cây Suaeda sansa. Dù loài cây này tồn tại ở nhiều nơi, nhưng không đâu nó bao phủ diện tích rộng lớn và chuyển sang sắc đỏ rực rỡ như tại Panjin. Khi mùa thu đến, cả vùng đất ngập nước biến thành một tấm thảm đỏ thẫm, tạo nên khung cảnh hiếm có trên thế giới. Số 6. Gao Jiling. Tại Kenju, khu vực Gao Jiling nổi bật với những con đường mòn uốn lượn trên các đỉnh núi hẹp. Địa hình nơi đây giống như những đường ray tàu lượn tự nhiên, thoai thoải nhưng sắc nét. Các lối đi tuy nhìn chung an toàn, nhưng nhiều đoạn rất hẹp và không có lan can, đòi hỏi người đi phải cực kỳ cẩn trọng. Từ một nơi ít người biết đến, Gao Jiling đã trở nên nổi tiếng nhờ những bức ảnh lan truyền trên mạng xã hội. Số 7. Những khối đá An Long. Ở Quý Châu, những khối đá An Long gây chú ý vì hình dáng giống kim tự tháp Ai Cập. Thực chất, đây là các khối đá tự nhiên hình thành cách đây khoảng 200 triệu năm.
Các nhà địa chất xác nhận rằng toàn bộ cấu trúc này hoàn toàn do tự nhiên tạo ra, dù nhiều giả thuyết từng cho rằng chúng có nguồn gốc nhân tạo. Số 8. Công viên địa chất Cù Long. Công viên địa chất Cù Long là nơi có 3 cây cầu tự nhiên khổng lồ, được hình thành từ sự sụp đổ của các hang động cổ. Bên dưới các cây cầu là những hố sụt lớn, che giấu các thế giới biệt lập giữa rừng rậm. Nơi đây đã được xây dựng các tuyến đường tham quan cho du khách. Cầu Tian Long từng xuất hiện trong nhiều bộ phim lớn, còn cuối hành trình là bưu điện Tian Phu, tái hiện một nhà trọ cổ từng phục vụ các tuyến thương mại và hoàng gia xưa. Số 9. Thủy triều sông Kian Tang. Một trong những hiện tượng tự nhiên dữ dội nhất là sóng thủy triều sông Kian Tang. Con sóng khổng lồ này dâng ngược từ vịnh Hàng Châu, có thể cao hơn 9 mét và kéo dài từ vài chục giây đến vài phút. Dù rất ngoạn mục, nó cũng cực kỳ nguy hiểm và từng gây ra nhiều tai nạn chết người. Trong số các hiện tượng tương tự trên thế giới, Kian Tang được xem là lớn và dữ dội nhất. Số 10. Hẻm núi Pinh San. Hẻm núi Pinh San ở Hồ Bắc là minh chứng cho sức mạnh bào mòn của nước qua hàng nghìn năm. Những bức tường đá dựng đứng cao vút tạo thành lối đi hẹp, có đoạn chỉ vừa cho một chiếc thuyền nhỏ đi qua. Gần đó là cầu nổi Sijiwan, một lối đi bộ nằm trên sông Kinh Giang, được neo cố định bằng dây xích và bao quanh bởi núi non, thung lũng cùng làn nước êm đềm. Số 11. Thung lũng Wangxian. Thung lũng Wangxian được xây dựng trên nền một mỏ đá cũ, là sự kết hợp giữa cảnh quan nhân tạo và kiến trúc truyền thống Trung Quốc. Những ngôi nhà treo, cầu kính và thác nước tạo nên một thành phố cổ giữa núi rừng. Khi đêm xuống, ánh đèn LED biến nơi đây thành một thế giới huyền ảo với đèn lồng và cả một mặt trăng nhân tạo. Số 12. Công viên quốc gia Trương Gia Giới. Công viên rừng quốc gia Trương Gia Giới ở Hồ Nam nổi tiếng với hơn 3.000 cột đá vươn lên từ rừng rậm, một số cao tới 400 mét. Chúng được hình thành qua hàng triệu năm xói mòn, để lại những tháp đá độc lập trông như lơ lửng giữa không trung. Nơi đây còn có cây cầu kính dài nhất thế giới và thang máy Bai Long, thang máy ngoài trời cao nhất hành tinh, được gắn trực tiếp vào vách đá. Số 13. Hẻm núi Hổ Nhảy. Hẻm núi Hổ Nhảy là một trong những hẻm núi sâu nhất trái đất, với độ chênh gần 4.000 mét giữa lòng sông và đỉnh núi. Dòng sông Jinja bị ép qua khe hẹp, tạo nên dòng nước cuộn xoáy dữ dội. Theo truyền thuyết, một con hổ từng nhảy qua điểm hẹp nhất để thoát thân, và ngày nay một bức tượng đánh dấu vị trí đó. Số 14. Núi Phan Dinh. Núi Phan Dinh là một địa điểm linh thiêng với khối đá thẳng đứng mang 2 ngôi đền trên đỉnh, được nối với nhau bằng một cây cầu đá hẹp. Con đường lên đỉnh gồm hàng nghìn bậc đá, tượng trưng cho hành trình tâm linh hướng đến giác ngộ. Số 16. Núi Hoa Sơn. Trên hành trình chinh phục núi Hoa Sơn, du khách sẽ bắt gặp những ngôi đền đạo giáo cổ kính, các ẩn thất và đền thờ linh thiêng được xây dựng sâu trong hang động hoặc nằm treo leo trên rìa vách đá. Một lối rẽ phụ dẫn đến con đường ván nổi tiếng, được các ẩn sĩ và nhà sư đạo giáo dựng nên từ hàng thế kỷ trước. Mỗi người đi qua đều phải đeo dây an toàn, móc vào cáp bảo hộ và di chuyển từng móc khóa dọc theo con đường hẹp. Dù được bảo vệ cẩn thận, cảm giác vẫn vô cùng hồi hộp, như thể đang lơ lửng giữa không trung. Điểm cuối của hành trình là nhà cờ vua, một công trình nhỏ bé nhưng táo bạo, cân bằng trên đỉnh một ngọn núi đơn độc giữa trời cao. Số 17. Đập Tam Hiệp. Đập Tam Hiệp được xây dựng trên sông Dương Tử và hiện là nhà máy thủy điện lớn nhất thế giới tính theo công suất lắp đặt. Công trình này cung cấp gần 10% tổng sản lượng điện của Trung Quốc, đóng vai trò then chốt trong phát triển quốc gia và công nghiệp hóa. Một trong những điểm ấn tượng nhất của đập là hệ thống thang máy tàu lớn và hiện đại nhất thế giới, được thiết kế để vượt qua chênh lệch độ cao lên tới 100 mét. Kỳ quan kỹ thuật này vận hành bằng các bệ nổi, đối trọng, cảm biến áp suất và hệ thống thủy lực tự động. Khi tàu đi vào buồng thang, các cổng khép lại tạo thành một bể nước khổng lồ, toàn bộ cấu trúc được nâng lên hoặc hạ xuống, rồi mở cửa để con tàu tiếp tục hành trình. Số 18. Đường cao tốc Gia Si. Đường cao tốc Gia Si ở tỉnh Tứ Xuyên là một kiệt tác kỹ thuật băng qua địa hình núi non hiểm trở. Việc xây dựng tuyến đường này phải đối mặt với sự thay đổi độ cao cực lớn và nguy cơ động đất thường xuyên. Để hoàn thành dự án, hàng chục cây cầu, đường hầm và công trình đặc biệt đã được xây dựng nhằm chinh phục địa hình khắc nghiệt, biến nơi từng bị coi là bất khả thi thành một tuyến giao thông hiện đại.
Số 19. Quế Lâm. Ở miền Nam Trung Quốc, Quế Lâm nổi tiếng với hàng nghìn ngọn núi đá vôi được tạo hình qua hàng triệu năm bởi nước chảy và mưa gió. Viên ngọc quý của vùng đất này là sông Ly, uốn lượn mềm mại giữa những dãy núi trùng điệp. Phía trên dòng sông là các cây cầu cao dành cho tàu cao tốc, kết quả của những dự án đường sắt đòi hỏi hàng trăm đường hầm và hàng nghìn cây cầu. Đi thuyền xuôi dòng về phía Nam, du khách sẽ đến Dương Sóc, điểm dừng chân cuối cùng dọc sông Ly, nơi họ có thể trôi nhẹ trên sông Yêu Long bằng những chiếc bè tre truyền thống hoặc đi cáp treo lên đỉnh Rui để chiêm ngưỡng toàn cảnh thiên nhiên ngoạn mục. Số 20. Núi Tianmen. Núi Tianmen nổi bật giữa những đỉnh núi cao và các con đường quanh co uốn lượn. Con đường dẫn lên đỉnh có tới 99 khúc cua gắt, len lỏi qua những sườn núi có hình dạng độc đáo. Cáp treo Thiên Môn là một trong những tuyến dài và cao nhất thế giới, kéo dài hơn 7 km và mất khoảng 30 phút để lên đến đỉnh. Điểm đến cuối cùng là Cổng Trời, một vòm đá tự nhiên được xem như cánh cửa nối liền mặt đất với bầu trời. Để chạm tới nơi này, du khách phải leo qua 999 bậc đá, được gọi là cầu thang lên thiên đường, biểu tượng của may mắn và sự vĩnh cửu. Số 21. Đền treo Dacian. Đền treo Dacian nằm treo leo trên một ngọn núi đá núi lửa, dường như bám chặt vào vách đá dựng đứng. Công trình chính được neo bằng những rầm gỗ cắm sâu trực tiếp vào đá, tạo nên cảm giác mong manh nhưng bền vững đáng kinh ngạc. Ngôi đền được xây dựng từ thế kỷ thứ 8 dưới thời nhà Đường và được trùng tu vào thời Minh và Thanh. Đây là nơi thờ Bồ Tát Quán Thế Âm, biểu tượng của lòng từ bi trong Phật giáo Trung Quốc. Số 22. Diên Tân. Diên Tân được mệnh danh là thành phố hẹp nhất thế giới, với những khu vực chỉ rộng chưa đến 30 mét. Sông Nancy chia đôi thành phố và do không gian hạn chế, nhiều tòa nhà được xây dựng sát mép nước. Việc thiếu đất đã khiến hệ thống đường xá ít ỏi, thường xuyên dẫn đến tình trạng ùn tắc giao thông. Số 23. Cầu Douche. Cầu Douche vươn mình ở độ cao hơn 560 m so với mặt đất và dài hơn 1 km, được xếp vào hàng những cây cầu cao nhất thế giới. Việc xây dựng cây cầu này phải đối mặt với địa hình hiểm trở, sương mù dày, gió mạnh và điều kiện tiếp cận hạn chế. Công trình được thiết kế để chịu được động đất và thời tiết khắc nghiệt, với tuổi thọ dự kiến ít nhất 100 năm. Số 24. Nụ hôn bay của Gu Long. Nụ hôn bay của Gu Long là một kỳ tích kỹ thuật độc đáo, nơi hai bức tượng kim loại khổng lồ từ từ xoay về phía rìa vách đá, tiến gần nhau đủ để tạo ra ảo giác về một nụ hôn lơ lửng giữa không trung. Mỗi bức tượng cao hơn 50 m, nâng trên tay một bệ tròn như đang dâng tặng một bông hoa. Chu kỳ chuyển động tiến lại gần rồi tách ra hoàn chỉnh kéo dài từ 10 đến 15 phút, khiến du khách không khỏi choáng ngợp. Và đó chỉ là một phần rất nhỏ trong bức tranh khổng lồ mang tên Trung Quốc, nơi thiên nhiên và con người cùng nhau tạo nên những điều tưởng chừng chỉ có trong trí tưởng tượng. Nếu bạn cảm thấy choáng ngợp, tò mò hay đơn giản là muốn tiếp tục những chuyến hành trình vượt khỏi giới hạn quen thuộc, đừng quên nhấn like để ủng hộ video, đăng ký kênh Cõi Lạ TV và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những câu chuyện kỳ bí tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!